những mối tình sâu đậm không thể quên của Đàm Tùng Vận. Có những diễn viên không chỉ diễn một vai diễn mà họ còn khiến khán giả tin rằng câu chuyện tình yêu trên màn ảnh là thật, và Đàm Tùng Vận chính là một người như vậy. Cô không phải kiểu nữ diễn viên quá sắc sảo, không mang vẻ đẹp, lạnh lùng xa cách, nhưng lại có một sức hút rất riêng, càng nhìn càng thấy gần gũi, càng xem càng thấy chân thật. Điều đặc biệt nhất ở cô không chỉ là diễn xuất mà là cách cô tạo nên cảm giác yêu thật với từng bạn diễn, và từ đó, những mối tình của cô, dù là trên phim hay ngoài đời, đều trở thành những câu chuyện khiến người ta nhớ rất lâu. Khi tình yêu bắt đầu từ màn ảnh, những mối tình khiến khán giả tin là thật. Mối tình cổ trang sâu sắc với Nhậm Gia Luân trong Gầm Y Chi Hạc, họ không yêu nhau ngay từ đầu. Một người lạc quan lại lạnh lùng, nguyên tắc, một người là cô gái hoạt bát, thông minh. Ban đầu họ đối đầu, sau đó họ hiểu nhau, và rồi họ yêu nhau theo cách rất tự nhiên, không cần quá nhiều lời tỏ tình, chỉ cần ánh mắt, chỉ cần những khoảnh khắc im lặng. Chính sự tiết chế đó khiến mối quan hệ của họ trở nên đặc biệt. Ngoài đời, họ không phải là cặp đôi ồn ào, không có quá nhiều tương tác, gây bão, nhưng chính điều đó lại khiến khán giả cảm thấy tất cả những gì đẹp nhất họ đã để lại trên phim. Tình yêu trưởng thành đầy cảm xúc với Tống Uy Long trong Lấy Danh Nghĩa Người Nhà. Câu chuyện tình yêu không bắt đầu bằng rung động, mà bắt đầu bằng gia đình. Họ lớn lên cùng nhau, cười cùng nhau, trải qua những tổn thương cùng nhau, và rồi tình cảm thay đổi lúc nào không hay. Đây không phải tình yêu bùng nổ, mà là tình yêu tích tụ. Ngoài đời, hai người có một sự tự nhiên rất hiếm, không cần cố gắng, không cần diễn, chỉ cần đứng cạnh nhau cũng đủ khiến người ta cảm thấy dễ chịu. Một mối quan hệ không phải tình yêu nhưng khiến người ta day dứt với Trương Tân Thành cũng trong Lấy Danh Nghĩa Người Nhà. Mối quan hệ giữa họ không phải là tình yêu đôi lứa, nhưng lại sâu sắc theo một cách khác, đó là sự bảo vệ, sự hy sinh và những cảm xúc không thể gọi tên. Có những ánh mắt không phải của tình yêu nhưng lại khiến người ta đau lòng hơn cả tình yêu. Ngoài đời, họ rất thoải mái với nhau, cười đùa, tương tác tự nhiên, và chính điều đó khiến khán giả tin rằng mọi cảm xúc trên phim đều có gốc rễ từ sự chân thành. Tình yêu, người lớn, với Bạch Kính Đình trong Uy Lộ, tình yêu không còn là những rung động ban đầu, mà là những người đã từng rời xa, rồi quay lại, không còn vội vàng, không còn bồng bột, chỉ còn sự chắc chắn, những cái ôm, những ánh nhìn, những khoảng lặng, tất cả đều rất đời. Ngoài đời, họ giữ khoảng cách vừa đủ, không quá thân thiết, không tạo drama, nhưng chính điều đó lại khiến mối quan hệ trên phim trở nên đáng tin hơn. Một mối tình chưa thành hình nhưng đầy kỳ vọng với Hứa Khải. Không giống những cặp đôi khác, mối liên kết giữa họ phần lớn đến từ trí tưởng tượng của fan, vì hợp, tính cách bổ sung, chỉ cần đứng cạnh nhau cũng đủ khiến người ta tin. Ngoài đời, những tương tác, nếu có, đều rất nhẹ, nhưng fan vẫn không ngừng đẩy thuyền, bởi vì đôi khi chỉ cần cảm giác đúng là đủ. Những sự kết hợp khác, những mảnh ghép tạo nên hành trình. Với Lâm Canh Tân hay Hùng Tử Kỳ có thể không phải những mối tình nổi bật nhất, nhưng lại là những dấu mốc, những bước đi đầu tiên, những trải nghiệm giúp cô trưởng thành. Ngoài đời, từ khi tình yêu không còn là kịch bản, khác với trên phim. Ngoài đời, Đàm Tùng Vận không phải là người quá phô trương cảm xúc. Cô kín đáo, giữ khoảng cách, nhưng điều đó không có nghĩa là cô không có cảm xúc. Ngược lại, chính sự kín đáo đó khiến mọi khoảnh khắc của cô trở nên thật hơn. Không có tình yêu ồn ào, cô không gắn với quá nhiều xì căng đan tình cảm, không có những câu chuyện gây sốc, điều đó khiến khán giả tin tưởng cô hơn. Tình cảm được thể hiện qua chi tiết nhỏ, một ánh nhìn, một nụ cười, một sự quan tâm nhẹ, không cần nói ra, nhưng đủ để cảm nhận. Sự chuyên nghiệp tạo nên cảm xúc thật. Điều đặc biệt nhất ở cô là, dù ngoài đời không quá thân thiết với bạn diễn, khi lên phim, mọi cảm xúc đều trở nên thật. Vì sao? Mối tình của Đàm Tùng Vận luôn khiến người ta tin. Cô không dễ quá, không cố gắng làm mọi thứ trở nên kịch tính, mọi cảm xúc đều vừa đủ. Cô tạo cảm giác gần gũi, không phải kiểu nữ thần xa cách, mà là người mà ai cũng có thể đồng cảm. Cô hiểu cảm xúc của nhân vật, không chỉ diễn hành động, mà diễn cả nội tâm. Khi ranh giới giữa phim và đời trở nên mong manh, những mối tình của Đàm Tùng Vận có thể bắt đầu từ kịch bản, nhưng lại sống trong trái tim khán giả. Dù là với Nhậm Gia Luân, Tống Uy Long, Trương Tân Thành hay Bạch Kính Đình, mỗi mối quan hệ đều mang một màu sắc riêng. Và ngoài đời, dù không có những câu chuyện quá rõ ràng, cô vẫn khiến người ta tin rằng nếu cô yêu, thì đó sẽ là một tình yêu rất thật. Một diễn viên giỏi không phải là người khiến bạn tin vào nhân vật, mà là người khiến bạn tin vào cảm xúc. Xếp hạng cặp đôi đẹp nhất của Đàm Tùng Vận, có những cặp đôi không chỉ là bạn diễn, mà còn trở thành một phần ký ức của khán giả. Và với Đàm Tùng Vận, mỗi cặp đôi lại mang một màu sắc tình yêu khác nhau. Hạng nhất, Nhậm Gia Luân đỉnh cao chemistry cổ trang. Vì sao đứng đầu? Chemistry cực mạnh chỉ qua ánh mắt. Tình yêu phát triển logic, không gượng ép, tạo hiệu ứng bùng nổ toàn châu Á. Đây là cặp đôi mà không cần nhiều cảnh hôn vẫn khiến khán giả rung động. Điểm đặc biệt, im lặng nhưng sâu, lạnh lùng ấm áp đan xen, một kiểu tình yêu khiến người ta nghiện mà không nhận ra. Hạng 2, Tống Uy Long tình yêu trưởng thành,
đầy day dứt. Vì sao nổi bật? Mối quan hệ phát triển từ gia đình tình yêu, nhiều xung đột tâm lý sâu sắc, cảnh cảm động khiến người xem rơi nước mắt. Đây là kiểu tình yêu không hoàn hảo nhưng rất thật, điểm đặc biệt nhẹ nhàng nhưng ám ảnh, không cần drama lớn, vẫn khiến người xem day dứt. Hạng 3, Bạch Kính Đình tình yêu, người lớn, đầy tinh tế. Vì sao được yêu thích? Tình yêu sau chia ly, rất đời thực, ít lời thoại nhưng nhiều cảm xúc, chemistry nhẹ nhàng, thấm dần. Đây là kiểu càng xem càng cảm nhận được chiều sâu, điểm đặc biệt không ồn ào, không phô trương nhưng lại khiến người ta nhớ rất lâu. Hạng 4, Trương Tân Thành cảm xúc vượt ngoài tình yêu. Vì sao đặc biệt? Không phải couple chính nhưng cảm xúc lại cực kỳ sâu sắc. Đây là mối quan hệ không phải tình yêu nhưng khiến người ta đau lòng hơn cả tình yêu. Điểm đặc biệt hy sinh, bảo vệ, day dứt. Hạng 5, Hứa Khải cặp đôi trong mơ của fan. Vì sao được yêu thích? Visual cực hợp, tính cách bổ sung, fan đẩy thuyền mạnh, dù chưa có nhiều dự án chung lớn nhưng vẫn khiến người ta tin họ hợp nhau. Điểm đặc biệt sức hút đến từ cảm nhận, không cần nhiều dữ kiện vẫn hot. Hạng 6 cộng, những cặp đôi khác với Lâm Canh Tân, Hùng Tử Kỳ, dù không quá nổi bật nhưng vẫn là những mảnh ghép quan trọng trong hành trình của cô. Tổng kết bảng xếp hạng, hạng cặp đôi điểm mạnh, Nhậm Gia Luân chemistry đỉnh cao, Tống Uy Long cảm xúc sâu sắc, Bạch Kính Đình tình yêu trưởng thành, Trương Tân Thành nội tâm day dứt, Hứa Khải fan yêu thích khác tiềm năng, Đàm Tùng Vận không chỉ tạo ra những cặp đôi đẹp mà còn tạo ra những câu chuyện tình khiến người ta nhớ. Mỗi cặp đôi là một cảm xúc, có cặp khiến bạn rung động, có cặp khiến bạn rơi nước mắt, có cặp khiến bạn day dứt. Không phải cặp đôi nào đẹp nhất mà là cặp đôi nào khiến bạn nhớ lâu nhất. Nếu chỉ chọn một ai xứng đáng là nam chính trọn đời của Đàm Tùng Vận. Có những cặp đôi khi đứng cạnh nhau khiến người ta rung động, có những cặp đôi khi chia xa khiến người ta day dứt, nhưng nam chính trọn đời không phải là người tạo ra cảm xúc mạnh nhất mà là người ở lại lâu nhất. Tiêu chí để trở thành nam chính trọn đời để công bằng, hãy nhìn vào 3 yếu tố quan trọng, không chỉ yêu mãnh liệt mà còn biết giữ vững tình cảm, hiểu khi đối phương im lặng, không cần giải thích quá nhiều, khả năng đồng hành lâu dài, không chỉ đẹp lúc bắt đầu mà còn bền khi thời gian trôi qua, và từ đó chúng ta bắt đầu chọn Nhậm Gia Luân, người đàn ông của chiều sâu, điểm mạnh trầm ổn, kiểm soát cảm xúc tốt, tình yêu sâu nhưng không phô trương. Với Đàm Tùng Vận, đây là kiểu người khiến cô cảm thấy an toàn nhưng có phần kín đáo, không phải lúc nào cũng thể hiện rõ, phù hợp với tình yêu sâu sắc nhưng có thể thiếu sự ấm áp thường xuyên. Tống Uy Long, người đồng hành trưởng thành cùng thời gian, điểm mạnh tình cảm phát triển tự nhiên, có chiều sâu tâm lý, biết hy sinh. Đây là kiểu người có thể đi cùng cô từ thanh xuân đến trưởng thành, nhưng có nhiều giằng xé nội tâm, dễ tạo cảm giác mệt mỏi trong tình yêu dài hạn. Bạch Kính Đình, người đàn ông của sự bình yên, điểm mạnh điềm tĩnh, thực tế, không phô trương cảm xúc. Đây là kiểu người không khiến trái tim bạn rung lên dữ dội nhưng khiến bạn muốn ở lại rất lâu, nhưng không quá bùng nổ, có thể thiếu những khoảnh khắc cao trào. Hứa Khải, người khiến trái tim rung động mạnh nhất, điểm mạnh lãng mạn, thể hiện cảm xúc rõ ràng, dễ tạo cảm giác được yêu. Đây là kiểu người khiến bạn tin vào tình yêu nhưng mang tính cảm xúc cao, cần sự ổn định để đi đường dài, và người phù hợp nhất là Bạch Kính Đình. Vì sao? Không phải vì anh nổi bật nhất, không phải vì anh gây ấn tượng mạnh nhất, mà vì anh là người phù hợp nhất để ở lại. Tình yêu của anh không ồn ào, không cần nói quá nhiều, không cần chứng minh, nhưng luôn ở đó. Anh mang lại cảm giác bình yên. Với một người như Đàm Tùng Vận, người thường mang lại cảm xúc cho người khác, thì điều cô cần nhất là một người mang lại sự ổn định. Họ bổ sung cho nhau. Cô ấm áp, cảm xúc, anh điềm tĩnh, vững vàng, không quá giống nhưng rất cân bằng, nhưng không có đáp án tuyệt đối. Thực ra, nam chính trọn đời không phải là người hoàn hảo nhất, mà là người xuất hiện đúng lúc, hiểu bạn nhất và không rời đi. Với mỗi người, câu trả lời sẽ khác. Tình yêu không phải là chọn người tốt nhất, mà là chọn người phù hợp nhất. Nếu phải chọn, có thể Bạch Kính Đình là người phù hợp nhất để đi đường dài, nhưng Nhậm Gia Luân là người khiến bạn nhớ, Tống Uy Long là người khiến bạn trưởng thành, Hứa Khải là người khiến bạn rung động, còn người ở lại là người khiến bạn muốn bình yên. Tình yêu không phải là chọn người khiến tim bạn đập nhanh nhất, mà là người khiến bạn không muốn rời đi. Nếu Đàm Tùng Vận thật sự kết hôn với từng người, cuộc sống sẽ ra sao? Có những người bước vào cuộc đời bạn chỉ để tạo nên một ký ức đẹp, nhưng cũng có những người nếu ở lại sẽ tạo nên một cuộc đời hoàn toàn khác. Nếu kết hôn với Nhậm Gia Luân, một cuộc hôn nhân sâu lắng và kín đáo, cuộc sống thường ngày không ồn ào, không phô trương. Buổi sáng anh dậy sớm hơn, chuẩn bị mọi thứ gọn gàng. Buổi tối không nói quá nhiều nhưng luôn ở bên, cách họ yêu nhau, không cần nói anh yêu em mỗi ngày nhưng luôn hành động, là kiểu yêu bằng sự ổn định, thử thách, ít thể hiện cảm xúc, dễ khiến cô đôi lúc thấy thiếu lửa nhưng càng lâu càng bền. Nếu kết hôn với Tống Uy Long, một cuộc hôn nhân trưởng thành cùng nhau, cuộc sống thường ngày, cùng nhau nấu ăn, cùng xem phim, cùng nói chuyện rất lâu, không có khoảng cách, cách họ yêu nhau, chia sẻ mọi cảm xúc, trải qua mọi giai đoạn cùng nhau, là kiểu yêu và lớn lên cùng nhau. Thử thách, dễ xảy ra mâu thuẫn cảm xúc, cả hai đều nhạy cảm nhưng sau mỗi lần cãi vã lại hiểu nhau hơn.
Nếu kết hôn với Bạch Kính Đình, một cuộc hôn nhân bình yên và bền vững, cuộc sống thường ngày, những buổi sáng yên tĩnh, những bữa ăn đơn giản, những cuộc trò chuyện nhẹ nhàng, không cần quá nhiều điều đặc biệt nhưng luôn đủ đầy. Cách họ yêu nhau, không ồn ào, không phô trương nhưng luôn ở bên khi cần, là kiểu ở bên nhau mà không cần cố gắng, thử thách, ít cất trào, dễ trở nên quá bình lặng. Nhưng đây là kiểu hôn nhân đi được rất xa. Nếu kết hôn với Hứa Khải, một cuộc hôn nhân đầy cảm xúc và lãng mạn, cuộc sống thường ngày, những bất ngờ nhỏ, những câu nói ngọt ngào, những khoảnh khắc khiến tim rung động, luôn có cảm giác đang yêu. Cách họ yêu nhau thể hiện cảm xúc rõ ràng, không giấu giếm, luôn muốn làm đối phương hạnh phúc, là kiểu tình yêu như trong phim. Thử thách, dễ bị cảm xúc chi phối, cần sự ổn định để lâu dài, nhưng mỗi ngày đều đáng nhớ. Nếu nhìn lại tất cả, mỗi người mang đến một cuộc đời khác nhau. Người cuộc sống cảm xúc chính, Nhậm Gia Luân ổn định, sâu sắc, an toàn, Tống Uy Long đồng hành, trưởng thành, thấu hiểu, Bạch Kính Đình bình yên, bền vững, dễ chịu, Hứa Khải lãng mạn, cảm xúc, rung động. Kết không có cuộc hôn nhân nào hoàn hảo, chỉ có cuộc hôn nhân phù hợp. Nếu Đàm Tùng Vận kết hôn với bất kỳ ai trong số họ, đó đều sẽ là một câu chuyện đẹp, nhưng mỗi câu chuyện sẽ mang một màu sắc khác nhau. Có cuộc sống khiến tim bạn đập nhanh, có cuộc sống khiến bạn trưởng thành, có cuộc sống khiến bạn bình yên, và cuối cùng, điều quan trọng nhất không phải là ai là người tốt nhất, mà là ai là người khiến bạn muốn ở lại cả đời. Hôn nhân không phải là kết thúc của một câu chuyện tình, mà là nơi một câu chuyện thật sự bắt đầu.